Xin chào các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube Review 5 phút. Ở cuối tập 198, sau khi Thạch Hạo tu luyện xong, chớp mắt anh ấy, một cánh cửa tiến vào không gian khác liền mở ra. Ngay lập tức, Thạch Hạo cùng Đả Thần Thạch và Hoàng Điệp cũng liền tiến vào bên trong để tìm lấy cơ duyên của mình. Thế nhưng, nơi đây lại vô cùng yên tĩnh, chỉ có cánh cửa kia là đang tỏa ra ánh sáng. Vừa vào, nhìn qua nơi này một lượt, sau đó, ba người cũng mau chóng đi về phía trước. Tuy nhiên, dọc đường đi, Thạch Hạo vẫn không phát hiện ra điều gì. Thậm chí, nơi này còn chẳng có chút sức sống nào, chỉ thấy một màu vàng cùng sương mù bao phủ xung quanh mà thôi. Phía sau anh ấy, Đả Thần Thạch nói không ngừng nghỉ, khiến sự yên tĩnh cũng bị phá vỡ. Và rốt cuộc, sau một hồi di chuyển, Thạch Hạo cùng hai đệ của mình đã tới được một khu di tích đổ nát mang dáng dấp cổ xưa. Ngay lập tức, ba người liền đi tới và xem thử. Rất nhanh, đã có thứ hấp dẫn Đả Thần Thạch, đó chính là một tấm bia đá, ở trên đó ghi 4 chữ, con đường trường sinh. Nhìn thấy 4 chữ có màu đỏ như máu được viết trên bia đá này, Thạch Hạo cảm thấy vô cùng kinh ngạc, trong đầu cũng liền suy nghĩ. Thế nhưng, đang trong lúc Thạch Hạo nhìn ngắm tấm bia này thì bất chợt ở phía xa, nơi có những đốm vàng kia lại phát sinh động tĩnh. Ngay lập tức, nó cũng liền hấp dẫn ánh nhìn của Thạch Hạo. Không chần chừ, anh ấy liền phóng về phía trước, nơi có động tĩnh đó và xem thử. Tuy nhiên, khi đi vào lớp sương mù, Thạch Hạo dù cho có thiên nhãn cũng không nhìn thấy gì cả. Bởi vậy, bàn tay khẽ động, lấy một luồng ánh sáng bao phủ lấy cơ thể mình cùng hai đệ, Thạch Hạo cũng liều mạng lao vào sương mù và tìm kiếm mặc cho lôi điện bên ngoài đang đánh xuống. Bất ngờ đang đi, Thạch Hạo lại đột nhiên bị một cái vách đá chặn đường. Quay đầu lại, anh ấy phía sau mình con đường mình vừa đi đã hoàn toàn biến mất. Sau đó, những vách đá kia cứ thế hợp lại rồi tạo thành một cái vòng tròn rồi vây nhốt Thạch Hạo ở bên trong. Tới đây, Đả Thần Thạch lắp bắp gào thét nói: "Thôi xong, chúng ta đi vào tuyệt cảnh rồi." Lời của nó vừa dứt, Thạch Hạo đã động thân. Ngay lập tức bàn tay sáng lên, sau đó anh ấy liền vận lực tung ra một đòn công kích vào vách đá chắn trước mắt mình. Bất chợt, khi công kích vừa đánh vào, vách đá kia cũng liền sáng lên, nhìn qua những tảng đá màu xanh trước mắt, Thạch Hạo vẫn không hiểu đó là gì. Thế nhưng chỉ tích tắc sau, trên vách đá lại hiện ra 8 chữ, đánh phá thiên địa, nhìn thấy trường sinh. Đọc xong 8 chữ này, nó liền khiến Thạch Hạo giật mình. Ở bên cạnh, Đả Thần Thạch không thấy đường ra thì liên tục kêu gào, nó liền lao tới bức tường muốn ăn hết đá này thì không được. Còn Thạch Hạo suy nghĩ một hồi, sau đó anh ấy liền hành động, rất nhanh sau lưng, hai luồng phù văn, một xanh một vàng tạo thành vòng tròn khai mở. Ngay lập tức, vận lực trong cơ thể, anh ấy liền ngưng tụ toàn lực tung ra một kích đầy mạnh mẽ, đánh thẳng vào bức tường đá trước mắt. Chỉ trong nháy mắt, một tiếng bùm vang lên, chỉ thấy cột đá xung quanh nơi này vẫn không gặp phải chút vấn đề gì. Thế nhưng, sau một đòn công kích đó, nơi đây lại bất chợt xuất hiện những hư ảnh của những người tới trước mình đang ngồi xếp bằng tu luyện. Tới đây, Thạch Hạo liền cảm thấy sợ hãi, anh ấy không hiểu vì sao bức tường xung quanh đây lại vây nhốt bọn họ. Sau đó, đến khi bọn họ tu luyện thành công thì sau lưng lại đột nhiên xuất hiện một cái khe nứt có vẻ như sắp phi thăng. Nhìn những người đi trước đạt được cơ duyên như vậy, Thạch Hạo cũng không chậm trễ mà ngồi xuống. Xung quanh người anh ấy, từng luồng ánh sáng vàng tỏa ra, dần dần từ trong người Thạch Hạo, từng nhánh liễu cũng bắt đầu đi ra rồi bao quanh cơ thể anh ấy ở bên trong. Không lâu sau, từ sau lưng của anh ấy lại bất chợt xuất hiện một vết nứt, còn trên đỉnh đầu, nguyên thần như muốn thoát ra bên ngoài. Tới đây, Thạch Hạo cố gắng khống chế pháp của Liễu Thần, vận chuyển tinh lực cố gắng khép lại vết thương sau lưng. Và sau một hồi, vết rách kia cũng khép lại, Thạch Hạo nhanh chóng thanh tỉnh, hai mắt cũng liền mở ra, xung quanh những bức tường đá đã biến mất. Thấy vậy, Thạch Hạo vô cùng kinh ngạc, nơi đây chỉ còn lại một mảng hư vô mà thôi. Tới đây, anh ấy liền lấy ra chiếc mai rùa rồi làm gì đó, dường như là muốn dùng nó để tìm đường trở về. Cũng trong lúc này, ở bên ngoài tế đàn, hai tên thiên thần lúc trước cũng đã tới, biết Thạch Hạo ở trong, bọn họ liền bày ra một cái trận pháp. Nhất thời, hư ảnh từng chiếc chuông khổng lồ cũng liền sáng lên, sau đó phù văn xuất hiện, thân hình hai tên thiên thần kia lơ lửng giữa không trung, bọn họ cũng bắt đầu tụng kinh hỏng phá Thạch Hạo, không cho anh ấy trở về. Thế nhưng đáng tiếc, sau đó không lâu, đột nhiên từ trong tế đàn kia lại bất chợt xuất hiện một luồng ánh sáng chói mắt lóe lên. Nháy mắt qua đi, thân ảnh của Thạch Hạo đã liền xuất hiện, trên người anh ấy mặc chiến giáp lôi đế vô cùng mạnh mẽ. Thấy vậy, hai tên thiên thần kia giật mình kinh ngạc, bọn chúng không tin Thạch Hạo vẫn còn sống sót trở ra bên ngoài. Tuy nhiên, chẳng nói nhiều lời, Thạch Hạo quát lớn nói: "Nạp mạng đi!" Nói xong, anh ấy đã liền lao tới động thủ với hai tên này. Trong tay Thạch Hạo, lôi điện xuất hiện, một đòn mạnh mẽ liền giáng thẳng về phía hai tên kia. Cứ như thế, cuộc chiến với hai tên thiên thần diễn ra. Và liệu rằng hai tên này có thoát được không? Theo dõi kênh YouTube Review 5 phút vào tuần sau để biết thêm chi tiết nhé. Tập 199 Thế giới hoàn mỹ đến đây là hết. Xin chào và hẹn gặp lại!